Hola, chào mọi người. Trời hôm nay hơi nhiều mây, Sài Gòn bắt đầu vào mùa mưa rồi. Mình với bạn mình tạt vô mua cà phê xíu rồi qua Walking Salon xem triển lãm tranh. Triển lãm hôm nay tụi mình đi có tên là Ký thác hư không, gồm các tác phẩm của hai họa sĩ là Tôn Thất Minh Nhật và Tuyền Nguyễn. Đây là một triển lãm đôi gồm 25 tác phẩm trên hai chất liệu truyền thống của Việt Nam là sơn mài và lụa. Tuy nhiên, hai họa sĩ lại thể hiện hai mảng đối lập nhau theo những cách rất là đương đại. Với người không chuyên và không hiểu sâu về hai chất liệu này như mình, thì nhìn qua đã thấy được sự tương phản đầu tiên, đó là tranh lụa của Tuyền Nguyễn thì nhẹ nhàng, trong suốt và bay bổng. Trên sơn mài của Tôn Thất Minh Nhật thì nặng và chắc, cô đọng về hình hài. Cá nhân mình thì đang có một cái sự thiên vị về cái không gian trưng bày của Tuyền Nguyễn. Mình đang thích cái giải pháp trưng bày là treo những cái tác phẩm lên lơ lửng như vậy. Những tác phẩm được treo thành dãy á, nó cũng vô tình tạo thành cái đường dẫn và cũng là một cái vách ngăn lơ lửng dẫn lối cho người xem có điều kiện họ đi dọc theo cái đường dẫn này và ngắm cả mặt trước lẫn mặt sau của tác phẩm tranh lụa. Thì như các bạn cũng thấy ở đây là những cái tác phẩm này cái chất liệu này nó trong suốt, cho nên là mình có thể xem cả trước và sau của tác phẩm. Cái gu của mình thì cũng thích màu tươi sáng và cũng thích dạng nét vẽ lơi, vẽ loang màu mềm mại của màu nước nói riêng và màu trên tranh lụa nói chung. Còn bên này là khu vực trưng bày tranh sơn mài của Tôn Thất Minh Nhật. Ở đây thì nhìn thoáng qua mình thấy chất liệu tranh có nhiều lớp, cảm giác như là những cái lớp chất liệu đã qua những cái khoảng thời gian dài ngắn khác nhau, nên nó tạo một cái nó hơi có chút cảm giác như là những cái vật cổ, những cái cổ vật của Việt Nam mình. Thỉnh thoảng thì mình thấy có những cái họa tiết của Việt Nam từ thời phong kiến ẩn hiện ở trên bề mặt của tác phẩm. Tuy nhiên nhìn chung thì là cái hình thù ở trong tranh vẫn là những cái hình rất là cô đọng, rất là tối giản và nó mang tinh thần hiện đại, tinh thần đương đại chứ ha.
Vừa rồi thì mình đã ngắm tổng quan qua không gian triển lãm và các tác phẩm. Giờ thì mình sẽ ngắm kỹ hơn vào chi tiết của từng tác phẩm nha. Đây, cận cảnh, chi tiết và chất liệu và bề mặt trên tác phẩm tranh lụa của Tuyền Nguyễn. Bên này thì mình rất là thích soi, thiệt là cận vô tranh, sơn mài với cái bề mặt như vậy nhìn rất là đã mắt. Và khi mà nhìn kỹ thì màu sắc thực ra nó rất là phong phú, chứ nó không chỉ là đen hay nâu hay là tối tối như là ban đầu mình mới nhìn thoáng qua. Mình cảm giác cái cuộc chơi chính của họa sĩ trong những cái tác phẩm này chính là cuộc chơi về chất liệu bề mặt. Chúng ta hãy cùng dành một phút nhìn lại một số tác phẩm từ triển lãm Ký Thác Hư Không. Sau khi xem, bạn có cảm nhận như thế nào về chủ đề của triển lãm? Với thể loại tranh trừu tượng như vậy,
chỉ với mắt nhìn thôi, không đọc qua các diễn giải thì bạn có hiểu và cảm nhận được tranh không? Nếu có điều kiện sưu tập, hãy ủng hộ các họa sĩ Việt Nam bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn Anita.